Mời quý vị các bạn cùng đến với sới vật dân tộc lễ hội Giỗ Tổ họ Bùi Việt Nam tại Phúc Yên, Vĩnh Phúc 2025. Một số hình ảnh khá đẹp mắt và lý thú ở trận đấu này. Một số hình ảnh làm chậm của 24 giờ Sport. Đây là trận thi đấu vật nam nữ, trận đấu giữa người đẹp Nguyễn Thị Thúy của Bắc Ninh và Bùi Đắc Bắc, Bùi Xuân Bắc của một chàng trai của họ Bùi. Và bây giờ mời quý vị và các bạn cùng hướng lên thảm đấu dân tộc tại lễ hội Giỗ Tổ họ Bùi Việt Nam. Ông Đô bà Đô chúng ta thực hiện nghi thức xe đăng. Nam Đô mang đai xanh là Bùi Đắc Bắc, một chàng trai họ Bùi, và nữ đô là Nguyễn Thị Thúy của Bắc Ninh, một cô gái đã chinh chiến trên rất nhiều các mặt sân sới vật hội làng. Và đặc biệt là ngày hôm nay Nguyễn Thị Thúy đã có mặt trên sới vật họ Bùi Việt Nam. Lễ hội đấu vật diễn ra trong khuôn khổ thi đấu văn nghệ thể thao tại lễ hội Giỗ Tổ họ Bùi Việt Nam 2025. Như vậy là trận đấu đã bắt đầu rồi. Ngay lập tức thì Nguyễn Thị Thúy của Bắc Ninh đã có một pha bốc một sang sau. Thể lệ thi đấu vật dân tộc họ Bùi Việt Nam là những đòn đánh lấm lưng trắng bụng. Chỉ công nhận những đòn đánh khi đánh hai vai của đối phương cùng lấm trên mặt thảm cùng một lúc, cùng chạm thảm một lúc. Một pha kéo vó khá hay của Bùi Đắc Bắc. Nguyễn Thúy sang sau rồi, đang là ngoáng khu bên dưới rồi, làm gì đây? Tiếp tục là một đòn kéo vó của Nguyễn Thị Thúy, làm gì? Vừa rồi thì Nguyễn Thị Thúy định đi hái đào rừng anh em ạ. Ngoài sới rồi, một sới vật hình vuông khá lạ mắt tại lễ hội đấu vật dân tộc họ Bùi Việt Nam. Một đòn đánh khá hay của Bùi Đắc Bắc. Một đòn cuốn cuộn. Liệu Nguyễn Thúy có thể khống chế đối phương? Không được. Nguyễn Thúy lại tiếp tục lắng ngoáng ở phần dưới rồi. Như vậy là Nguyễn Thúy đang tung hứng kéo xe bò. Quả này là quả đòn đẩy xe rùa anh em ạ. Nguyễn Thúy chuyển sang đẩy xe rùa rồi. Sang sau lại tiếp tục lắng ngoáng ở bên dưới, không được, bỏ chạy rồi. Gà mái săn mồi. Nguyễn Thúy luôn là một nữ đô thi đấu táo bạo và rất bá đạo. Một pha bốc nổi đối phương lên khỏi mặt thảm. Nguyễn Thúy đang tích cực thực hiện những miếng đánh. Lại lắng ngoáng ở khu vực bên dưới rồi, làm gì được không? Chưa thể có được những đòn đánh và khống chế đối phương, nên cả hai đồ chúng ta có nhào lộn cỡ nào, solo cỡ nào thì cũng không thể phân thắng bại. Có thể nói là hot girl Nguyễn Thị Thúy của Bắc Ninh rất khỏe. Bùi Đắc Bắc, chàng trai họ Bùi cao to và vỡ, xét mặt thể hình thì Bùi Đắc Bắc rất to hơn Nguyễn Thị Thúy chúng ta rất nhiều. Một đòn đánh hay. Bùi Đắc Bắc làm gì đây? Úp mặt vào sông quê rồi. Thiết đầu công. Liệu có khống chế được giếng cổ nghìn năm? Bùi Đắc Bắc đang thực hiện những đòn đánh khá hiểm. Nguyễn Thúy cũng không kém phần táo bạo, chưa thể lấm lưng. Một đòn gậy
Nguyễn Thúy liệu có khống chế được Bùi Đăng Bắc hay không? Không được. Bùi Đăng Bắc rất to, khỏe nên Nguyễn Thúy cũng rất khó để có thể khống chế được Bùi Đăng Bắc. Mặc dù thực hiện liên tục tiếp những miếng đánh. Không được. Bùi Đăng Bắc lư lư như tàu điện anh em ạ. Nguyễn Thúy luôn liên tục thực hiện những pha solo và những đòn đánh. Lại là một miếng sườn. Làm gì đây? Nguyễn Thúy liệu có khống chế đối phương hay không? Chưa được. Áp má, cứ nghỉ thôi. Rồi là Nguyễn Thúy thực hiện một đòn đánh khá hiểm. Lại cầm chân rồi. Cẩn thận bộ ống xuyên bắt chàng của Bùi Đăng Bắc. Lại kéo xe rùa. Trận đấu này đã không dưới 2 lần Nguyễn Thúy thực hiện đòn kéo xe rùa, đẩy xe bò kéo xe rùa. Xem được mặt thể hình thì Bùi Đăng Bắc một pha bốc đôi của Nguyễn Thị Thúy, làm gì không vác nổi đối phương. Đúng là một đòn đánh hiểm vác cày qua núi nha em ạ. Chóng mặt rồi, gây mê. Sau chúng ta cùng xem lại pha làm trận của Nguyễn Thị Thúy. Một đòn đánh của Nguyễn Thị Thúy có thể nói là một đòn đánh rất bá đạo của Nguyễn Thị Thúy. Một đòn bốc đôi gây mê đối phương, khiến đô Bùi Xuân Bắc, chàng trai họ Bùi, không thể có phản ứng tiếp theo và việc đơn giản là đặt em bé xuống. Như vậy là Nguyễn Thị Thúy của Bắc Ninh đã giành thắng lợi tuyệt đối trước Bùi Đăng Bắc, một chàng trai họ Bùi. Cảm ơn quý vị các bạn đã chú ý theo dõi video của chúng tôi.